Dần số này anh bật bàn này cái bật chụp này chỉnh cầu chỉnh này bây giờ bởi vì ở chân đấy bây giờ download có đoạn bàn ok bị bỏ vào bàn cho nên mình lọt xài để cho nó speeding nó dùng gì cô có speeding nó mình search trên install rồi bỏ cho nó chuyển lên chơi chuyện cái level nó dần số này anh bật bàn này cái bật chụp này chỉnh cầu chỉnh anh bật bàn này dần số này anh bật bàn này cái bật chụp này chỉnh cầu chỉnh anh bật bàn này